Sau chiến thắng vang dội tại Quy Nhơn, Tây Sơn lập tức thu quân, chỉnh đốn binh mã, chuẩn bị cho cuộc Nam tiến. Các đạo quân chủ lực thủy, bộ và tượng binh đã vào vị trí, sẵn sàng chờ lệnh xuất chinh. Năm 1777, 3 vạn quân Tây Sơn chia hai đạo thủy, bộ do Nguyễn Nhạc và Nguyễn Huệ chỉ huy, cuồn cuộn tiến vào Gia Định. Hai cánh thủy bộ xuôi nam, áo vải tung bay giữa nắng đỏ, từng hàng quân bền bước, không nghỉ. Tại Gia Định, chúa Nguyễn Phúc Thuần và Phúc Dương hạ lệnh cố thủ, pháo lũy dựng dày, chống trận dồn vang. Tây Sơn đội quân của thời đại mới, còn Nguyễn Triều thế lực phong kiến đang hấp hối trong tàn tro. Đêm đến, thủy binh lặng lẽ xuôi dòng, bộ binh bí mật áp sát thành, lưỡi đuốc soi bóng sông Đồng Nai. Pháo thần công rền vang, lửa chiến bừng sáng trời Nam, thời đại đổi thay, đã điểm. Tây Sơn chia 3 hướng vây thành, từ sông, từ rừng và từ đồi lửa, khói chiến phủ kín Gia Định. Đêm trước báo lửa, Nam Bộ nín thở, chờ cơn cuồng phong trút xuống thành Gia Định. Gia Định, tháng 3 năm 1777, trời đất đỏ rực, lửa chiến nuốt trọn miền phồn hoa Nam Hà. Đạo quân chủ lực Tây Sơn ào ạt tiến công, 10.000 tinh binh, hỏa tiễn và pháo dội như sấm, phá cửa Bắc thành. Chúa Nguyễn Phúc Thuần tung 5.000 kỵ binh phản kích, quyết chặn thế cuốn trôi như bão lửa. Nhưng Tây Sơn đã bày sẵn thế trận, một mũi nghi binh chính diện, một cánh tập hậu, khép gọng kìm, vây Gia Định. Giữa mưa và khói, chống trận dội vang, đất trời Nam Bộ rung chuyển dưới bước chân áo vải. Pháo binh Tây Sơn gầm thét, tường thành Gia Định nổ tung, bộ binh tràn vào như thác lũ. Quân Nguyễn tan vỡ, Phúc Dương bị bắt, Phúc Thuần tháo chạy, Gia Định thất thủ. Lần đầu trong sử Việt, Tây Sơn làm chủ Nam Bộ, nhưng khói chiến chưa tan, cơn bão lớn đang tới. Năm 1777, lửa chiến vừa tan, trời Nam dợp bóng cờ Tây Sơn, từ cho tàn phồn hoa, kỷ nguyên áo vải mở ra. Dân Gia Định đón nghĩa quân như đón mưa đầu hạ, niềm tin dâng lên, dợp trời sắc cờ mới. Trong doanh trại khói lam, Nguyễn Nhạc và Nguyễn Huệ bàn mưu giữ phương Nam, dẹp loạn trong, chống giặc ngoài. Từ Gia Định, cờ Tây Sơn tỏa khắp miền sông biển, phương Nam, một sắt đỏ tung bay. Nguyễn Phúc Ánh chạy ra Phú Quốc, triều cũ tan tành, mầm quyền lực chưa tắt. Từ cho tàn, Tây Sơn dựng lại trật tự, ngọn lửa chính nghĩa bừng sáng tận cùng đất Việt. Nhưng từ biển Tây, cơn bão khác đang dâng lên. Xiêm La kéo 5 vạn quân vượt sóng. Rạch Gầm Xoài Mút, nơi Nguyễn Huệ viết nên huyền thoại thủy chiến thế kỷ 18. Đón xem bản hùng ca đất Việt trong series Tây Sơn áo vải cờ đảo.